Làng ơi, em đừng nhìn anh như người xa lạ. Anh vẫn là anh, vẫn là bình của làng như ta. Vẫn cuồng say nồng nhiệt như cái thở ban đầu. Anh cũng biết thương em, nhớ mẹ, suốt lòng cứ thảm họa chiến tranh. Nhớ ngày xưa anh cũng là thí sinh, ca ngợi tình ta như trăng mây ngàn. Rồi bỏ sang anh đi, anh đi là để đem vinh quang về cho cha mẹ, đem hạnh phúc đưa đôi tháng ngày mong đợi. Nhưng có ngờ đâu giờ đây giữa chúng ta có một bước trưởng thành nào ngắn trời. Đau xót nhìn nhau mà xa cách muôn trùng. Tình bông của em mà dập dờn trong trong nào, nỗi son đau hoàng quải ở lòng anh. Anh không muốn mất em, anh không muốn mất em, phải vô thân vào con đường vô nghĩa, để ngày nào hồng xuân anh sẽ bắn vào em. Làng ơi yêu em hạ xuống thì đời anh thành bằng giá, và son đau bao nỗi kinh hoàng. Anh không hiểu tại sao em và anh không làm hai con chim nhỏ ca suốt đêm ngày một bài ca hạnh phúc, bình yên trong một thế giới riêng tư, cung trời thơ mộng. Anh lo cho em, anh chỉ lo cho em có đủ vàng son nhung lụa. Anh chỉ dựng cho em một căn nhà nhỏ xinh. Vào dòng nguy hiểm suốt lên đường tranh đấu rồi lấy quả vào thân. Em nghĩ coi việc làm đó rất đau thương, trước sân thiệp đạn bom của siêu cường bất và có sức mạnh tinh hồn. Dạ xin hết.